Thưa quý vị và các bạn, nhà văn, nhà báo, nhạc sĩ Vũ Đức Sao Biển, ông Đồ Bì quen thuộc trên tuổi trẻ cười những năm qua, vừa qua đời tại nhà riêng ở thành phố Hồ Chí Minh sau thời gian dài chống chọi với bệnh ung thư phổi. Sinh năm 1948 tại Tam Kỳ, Quảng Nam, tên thật là Võ Hợi, nhạc sĩ Vũ Đức Sao Biển hoạt động trong rất nhiều lĩnh vực, phong trào thanh niên, báo chí, văn, thơ, nhạc tại Sài Gòn và miền Nam trước năm 1975. Vũ Đức Sao Biển có khoảng 36 đầu sách đã xuất bản, sáng tác hơn 60 ca khúc, trong đó có những ca khúc đi vào lòng người như Thu hát cho người, Điệu buồn phương Nam, Đêm gành hào nghe điệu Hoài Lang. Nhớ về một người nhạc sĩ tài hoa của đất Quảng là nhớ một tấm lòng luôn đau đớn với quê hương. Những giai điệu được cất lên giữa khoảng trời yêu dấu. Đó là 10 ca khúc trong album Hoài niệm Trường Giang, viết riêng về Tam Kỳ vào đầu những năm 2000, nơi dẫu không phải là quê hương cha mẹ, nhưng lại cho anh rất nhiều kỷ niệm đẹp thuở thiếu thời. Có lần nhạc sĩ tâm sự, tôi không nghĩ đến cuối đời mình lại có những ngày sống rất đẹp, được đóng góp một chút công sức trong những hoạt động văn hóa nghệ thuật của Quảng Nam. Tôi cứ đi và về với đất Quảng nhiều lần, cảm thấy như là đứa con đi xa về với gia đình, cha mẹ, anh em để thực hiện nghĩa vụ với quê hương. Tam Thăng, Tam Kỳ là cái nơi tôi lớn lên, là cái nơi tôi chập chững đi những bước đầu đời, là cái nơi mà tôi đã biết đến cái bóng hoa sim ở trên đồi. Nó cũng để lại trong tôi những cảm xúc rất tuyệt vời. Khi nói tới Tam Thăng, Tam Kỳ, cái tâm hồn của tôi gần như ở trên những đồi cát đó, trên bóng hoa sim đó. Và nơi đó là cái nơi đầu tiên làm nên tâm hồn tôi, giúp cho cái thân thể của tôi trưởng thành. Tôi đã ăn những hạt gạo đầu tiên của Tam Thăng, ăn những lát khoai đầu tiên của Tam Thăng, lát sắn đầu tiên của Tam Thăng. Cho nên tôi rất yêu quý cái quê nhà đó. Nghĩa vụ với quê hương, như cách anh nói, đó là viết hàng chục ca khúc về những miền quê xứ Quảng, từ Hương rừng Trà My, Tam Kỳ tươi đẹp, Phố Giáng Hương, Trăng miền Hạ, Tình ca cầu giao thủy, cho đến Vinh danh mẹ Thu Bồn, Trên đồi xưa ta hát, Chuyện một người Quảng Nam. Điều đáng quý là hầu như những ca khúc của nhạc sĩ Vũ Đức Sao Biển viết về Quảng Nam đều mang âm hưởng dân ca xứ Quảng và được hát lên bởi những giọng ca trưởng thành từ phong trào văn nghệ quần chúng đất Quảng như Quỳnh Anh, Đỗ Quyên, Thu Mây, Thu Hiền, Khắc Vận, Thùy Dương, Khánh Trâm, Minh Tâm. Điều này được anh xem như trách nhiệm, tình cảm của một người đi trước trong lĩnh vực âm nhạc với các thế hệ làm văn nghệ ở Quảng Nam sau này. Khi mà được biết tin chú mất thì cảm xúc lúc này không thể diễn tả nổi, rất là ngạn ngào. Và em nghĩ rằng là không chỉ riêng bản thân em mà tất cả những người đã và đang yêu mến chú rất là đau buồn và thương tiếc. Mỗi khi chú về quê thì giữa hai chú cháu có rất là nhiều kỷ niệm. Chú đã kể cho em nghe về người bạn thời thơ ấu của chú, hay những lúc mà chú lên đời sim và nhớ về tuổi thơ của mình, hay những lúc mà hai chú cháu cùng ngồi ven bờ sông Duy Vinh. Và lúc này đây thì chú đã kể cho em nghe rất nhiều chuyện về bản thân, về cuộc sống, về cuộc đời của chú. Khi hát các sáng tác của chú thì em cảm thấy mình như là chính tác giả vậy. Em cảm nhận được là mình được là một nhân vật trong bài hát và đi qua tất cả các cung bậc cảm xúc của bài hát. Từng giai điệu thì các tác phẩm của ông đã để lại trong lòng công chúng,
nhiều cảm xúc khác nhau và luôn luôn có một cái sức sống với thời gian và để lại trong lòng công chúng những ấn tượng thật là khó quên đối với những đứa con tinh thần của nhạc sĩ Vũ Sơ Biển. Là một người hoạt động âm nhạc trong lĩnh vực văn hóa quần chúng, tôi cũng thường xuyên sử dụng các ca khúc của ông viết về quê hương đất nước, đặc biệt là những ca khúc của ông viết về quê hương Quảng Nam. Và mới đây nhất thì ông cũng đã sáng tác một ca khúc với giai điệu rộng ràng, vui tươi trong một cái chuyến đi công tác, đi thực tế tại miền núi Quảng Nam. Đó là bài Hương rừng Quảng Nam. Thì bài hát này cũng được nhiều ca sĩ thể hiện, đặc biệt là cũng đã được dàn dựng trên nhiều cái chương trình văn nghệ quần chúng ở tất cả địa phương cũng như ở tỉnh. Những năm tháng còn khỏe, bệnh tình chưa dày vò, nhạc sĩ Vũ Đức Sao Biển thường xuyên có những chuyến quay về cố xứ, vừa để tìm cảm hứng sáng tác, vừa để tổ chức những chương trình nghệ thuật phục vụ bà con quê nhà. Đó là những chương trình nghệ thuật như Hoài niệm Trường Giang, tổ chức tại thành phố Tam Kỳ, Bài ca quê lụa hay Bolero giữa đời sống hôm nay, tổ chức tại Duy Xuyên. Cùng với đó là hàng chục chương trình văn nghệ được anh viết kịch bản, mời ca sĩ thực hiện tại quê nhà Duy Vinh vào dịp Tết Nguyên Đán hàng năm để gây quỹ từ thiện, ủng hộ học sinh nghèo học giỏi quê nhà. Đó còn là chương trình tặng sách của anh cho các em học sinh phổ thông trung học ở Duy Xuyên. Qua đó giúp các em có những hiểu biết về quê xứ, về những hoạt động nghệ thuật, cũng như những người con xứ tơ lụa ra đi bốn phương trời, nhưng vẫn đau đáu ngóng về quê mẹ. Ông Nguyễn Công Dũng, Bí thư Huyện ủy Duy Xuyên, một người quý mến tài năng nhạc sĩ Vũ Đức Sao Biển, tâm sự rằng Vũ Đức Sao Biển luôn là người hết lòng, hết dạ với quê hương. Anh không chỉ sáng tác nhiều ca khúc, mà còn dành cho quê biết bao tình cảm đẹp, nhất là những nghĩa cử yêu thương sẻ chia với các thế hệ học trò ở quê. Những năm gần đây, mặc dù phải chống chọi với bạo bệnh, nhưng nhạc sĩ Vũ Đức Sao Biển vẫn không ngơi ngớt có những cuộc quay về quê nhà. Có lần cùng anh ngồi trên đồi Sim vào một buổi chiều tà, ôm đàn ca hát, bóng hoàng hôn nhuộm tím một vùng đồi, lòng cứ miên man nghĩ ngợi về tấm chân tình của người xa quê, muốn ôm trọn đất đai quê xứ của mình, kẻo lỡ mai này sẽ không còn có dịp. Trên đồi xưa, sim đã vào mùa kết trái, từng nhánh, từng cành, từng gốc sim già là từng kỷ niệm gợi nỗi nhớ khôn nguôi trong lòng người nhạc sĩ. Những câu hát yêu thương của Thu hát cho người thuở nào giờ lại có dịp bật lên đầy cảm xúc. Và cũng chính từ nguồn cảm xúc dạt dào ấy, nhạc sĩ lại hứng khởi để viết ngay Trên đồi xưa với những ca từ đầy nhung nhớ. Chuyện ngày xưa thân ái đã trôi như dòng sông, rừng thu con suối hát xa nguồn, về đây trong hoa lá, lánh xa nơi phồn hoa, về đây trong dấu yêu quê nhà, ta đã ôm đàn lên đồi xưa. Mùa thu nào cho người về thăm bên xưa, hoàng hạc bay, bay mãi bầu trời mơ, về đồi sim ta nhớ người vô bờ. Ta vẫn chờ em dưới gốc sim già đó, để hai giấc người một đóa đâm tương tư. Đêm nguyệt cầm ta gọi em trong gió, sáng linh lan hồn ta không bao giờ.
Bài hát đó tôi viết từ thở đô mươi, trên mảnh đất Duy Xuyên này, quê nhà của tôi. Cái hình ảnh trong bài hát là một cái người bạn thời còn đi học, một cái mối quan hệ rất là trong sáng, rất là ngây thơ. 48 năm sau, tôi không gặp cái người bạn đó nữa, nhưng mà hình ảnh trong ca khúc thì vẫn còn. Con tài hoa của xứ Quảng. Trẻ trai lỡ yêu em mà tôi tin một đời, về đồi xưa ngắm sông trôi lòng chỉ xiết ngậm ngùi, những dòng sông xanh biết nỗi chờ mong, thuyền dù đi cũng biết nơi đục trong. Tôi qua nhiều bão tố, tôi qua nhiều phong ba, nên đời tôi không có tiếng cười. Người Quảng Nam thương ai cứ bảo rằng thương, người Quảng Nam ghét ai cứ bảo là ghét. Không xây tiền bạc hay xây mùi hư danh, không ham lời lâu hay ham đời hoa gấm. Người Quảng Nam nói đi là đi, đi là đi miết từ khi trở về. Người Quảng Nam đã yêu ai thì yêu suốt một đời. Người Quảng Nam lỡ thương ai thì thương chỉ một người. Dặng Trường Sơn che khuất bóng hình em, mà biển đông sao cứ mãi gọi tên. Như cây tùng trong gió ta không chịu cong lưng, nên đời như sóng mãi xa. Trẻ trai lỡ yêu em mà tôi tìm một đời, vì đồi xưa ngắm sông trôi lòng chỉ xiết ngậm ngùi, những dòng sông xanh biết nỗi chờ mong, thuyền dù đi cũng biết
say đục trong. Tôi qua nhiều bão tố, tôi qua nhiều phong ba, nên đời tôi không có tiếng cười. Người Quảng Nam thương ai cứ bảo rằng thương. Người Quảng Nam ghét ai cứ bảo là ghét. Không say tiền bạc hay say mùi hư danh, không ham lời lâu hay ham đời hoa gấm. Người Quảng Nam nói đi là đi, đi là đi miết từ khi chưa về. Người Quảng Nam đã yêu ai thì yêu suốt một đời. Người Quảng Nam lỡ thương ai thì thương chỉ một người. Dặn Trường Sơn che khuất bóng hình em, mà miền Đông sao cứ mãi gọi tên. Như cây tùng trong gió, ta không chịu cong lưng, nên đời như sóng mãi xa nguồn. Mà biển Đông sao cứ mãi gọi tên. Như cây tùng trong gió, ta không chịu cong lưng, nên đời như sóng.